Học chữ biết, hạ mình, cúi đầu, im lặng. Sư phụ đã từng nói với con, vẻ đẹp của đại dương mang rất nhiều bí ẩn. Tất cả dòng sông rồi sẽ chảy về biển lớn, vì biển hạ mình thấp hơn mọi con sông. Vẻ đẹp của cánh đồng mang rất nhiều bài học. Tất cả lúa non đều vươn thẳng lên trời, nhưng lúa càng chín càng cúi đầu. Vẻ đẹp của thành công mang rất nhiều thất bại. Vì vậy mà kẻ kém cỏi thường thể hiện bằng âm thanh, còn người thành công tỏa sáng trong im lặng. Chỉ khi nào con thực sự biết hạ mình, biết cúi đầu, biết im lặng, để bỏ được cái ta và tự ngã của ta, chính lúc đấy tự thân con sẽ là biển lớn, là cánh đồng lúa chín, là người thành công. Con nhớ nhé, ta dùng ba từ biết để nhấn mạnh. Biết nghĩa là đúng chuyện, chứ không phải là hồ đồ, ngay dại mà hạ mình, cúi đầu im lặng trước cái xấu ác. A-di-đà-phật.